Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái gói bánh chưng ha. Bánh chưng theo kiểu mới không cần khuôn luôn. Thì mình dùng đây là 1 kg nếp nè. Rồi các bạn mua về thì mình sẽ đi vo rửa cho thật là sạch cái phần nếp này. Đây mình vo mình rửa khoảng chừng 2-3 nước cho nó sạch cái chất bụi bặm đó. Rồi các bạn xả nước vô. Xả vô cho nó ngập để mình ngâm. Mình sẽ để nếp ở đây mình ngâm ha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị 300g đậu xanh, mình ngâm nước cho nó nở. Cho nước vô, mình sẽ cho lên bếp và mình nấu với 1 muỗng cà phê muối. Nấu sôi lên nó có bọt thì các bạn hớt bớt cái phần bọt để cho cái nhân nó được trong. Hớt bọt xong thì để lửa nhỏ và mình nấu. Thì lúc này đậu xanh nó cũng chín rồi đó các bạn. Mình sẽ cho đường vô. Cho vào đây 2 muỗng canh dung đường. Rồi mình sẽ đánh lên. Hồi nãy mình có cho 1 muỗng cà phê muối vô lúc mà mình nấu rồi, thì cho đường vô nữa là được. Tiếp tục là 300g thịt ba rọi. Thịt này thì các bạn rửa muối cho nó sạch, rồi mình cắt ra những cái lát nhỏ nhỏ, vuông vuông nhỏ nhỏ vậy đó. Và mình cho vào đây 2 tép tỏi băm, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh đường, chút xíu tiêu xay và 1 ít nước mắm cho nó thơm. Rồi trộn đều lên. Mình sẽ ốp cho thịt nó ngấm đều gia vị. Tiếp tục thì mình chuẩn bị khoảng 10 cái cọng lá dứa xay cho nó nhuyễn. Rồi mình sẽ lọc, mình bỏ cái phần xác để mình thu được cái nước lá dứa. Cho vô chảo mình sẽ chiên sơ, áp chảo không cần cho dầu ăn nha. Mình chiên vậy nè là để cho thịt đó nó thơm á, chứ không cần phải chín nha các bạn. Đây lúc này thì thịt nó cũng săn và nó thơm nhiều rồi nè. 4 cho đến 8 tiếng là vừa, do cho nó sạch lại rồi xả vỏ. Tiếp theo thì mình lường cái phần lá dứa nè, mình lấy 300ml nước lá dứa, 300ml nước cốt dừa. Cho hết 300ml nước lá dứa vô trong cái chảo nè. Nước cốt dừa luôn là 600ml tổng cộng. Đối với nếp mình đã ngâm 4 tiếng. 2 muỗng canh dung đường, 1 muỗng muối. Đó, thì cái lá dứa này khi mà các bạn nấu sôi lên thì cái màu nó sẽ bị mất á, cho nên mình cho vào đây 2-3 giọt màu thực phẩm ha, anh đẹp. Không hợp nó sôi đều lên thì mình cho nếp vô. Mình xào khoảng chừng 5 phút là bắt đầu nó khô lại vậy nè các bạn, nó rút cái nước vô rồi đó. Nếp nó rút được cái nước cốt dừa và nước lá dứa để khi mà mình hấp nó nhanh chín á. Chuẩn bị tiếp đây là cái trứng vịt muối nè các bạn rửa sơ cho nó sạch rồi mình cho dầu mè vô mình hấp 5 phút. Tới lá chuối ha. Lá chuối thì mình sẽ xé sẵn vậy nè, 1 miếng lớn bằng 1 gang rưỡi tay, 1 miếng nhỏ bằng 1 gang tay. Dùng 2 miếng lớn và 1 miếng nhỏ. Lau chùi cho nó sạch những cái phấn của lá chuối. Mình sẽ cho một lớp nếp lên và mình cho đậu lên. Rồi các bạn sẽ xắt miếng thịt lên. Nếp mình rải một lớp mỏng thôi, một chút mình còn chỉnh lại nữa. Và trứng muối thì các bạn thích 2 trứng hay là 1 trứng thì tùy ha. Rồi mình cho đậu phủ đều cái thịt và trứng. Cho phủ đều thì nó mới ngon nha, không thôi nó bị ít nhân á. Rồi bắt đầu mình cho thêm một lớp nếp nữa nè. Thì mình cũng sẽ dàn đều cái nếp ra. Mình dàn cho nó phủ hết cái nhân luôn, không có cho cái nhân nó lú ra. Rồi bây giờ mình sẽ để xéo cái miếng lá chuối nè, mình túm lại một góc trước. Rồi bên đây các bạn cũng ốp lại. Cuột cố định cái phần bụng trước. Cái cách này các bạn dễ lắm, chỉ cần nhìn sơ là các bạn biết làm mà không cần khuôn đâu. Rồi mình sẽ gấp cái mép đầu lại nè. Ở trên này thì lá chuối nó sẽ hơi thừa, cho nên mình cắt bỏ bớt để mà mình túm lại cho nó đẹp. Rồi cắt xong rồi nè, bây giờ các bạn sẽ túm lại nè. Túm cho nó gọn lại thì nhìn nó sẽ đẹp hơn. Gói cái bánh này nó sẽ đơn giản hơn cái bánh tét á. Gấp 2 cái mép lại. Dây này tùy theo các bạn thích buộc 4 mối hay là 6 mối mà mình cắt dây ha. Thì cọng dây khoảng chừng 8 cho đến 1 thước là vừa. Và mình chéo. Buộc tới đâu các bạn chéo đến đó luôn, là cọng dây nó cố định luôn, không cần phải cắt dây. Rồi xong rồi nè.
Bây giờ mình buộc lại cái mối cuối cùng, mình sẽ quấn 2 nuột dây để cho nó chắc, nó không có bị bung. Rồi cắt cọng dây này bỏ. Vậy là mình đã xong một cái bánh chưng đơn giản nhanh gọn ha. Tiếp tục làm tiếp. Với 1 kg nếp thì mình gói được 5 cái bánh vậy nè các bạn. Mỗi một cái bánh nó có khoảng 13 cm á, hình vuông 13 x 13. Mình cho nước vô. Các bạn sắp bánh vô mình hấp ha. Mình sẽ hấp với lửa vừa, không cần lớn quá. Tính từ lúc nước sôi lên là 2,5 tiếng đồng hồ. Đúng 2,5 tiếng các bạn tắt bếp luôn. Và mình vẫn đậy nắp, mình để yên thêm vài tiếng nữa. Mình để được khoảng 3-4 tiếng. Thì bây giờ mình mở nắp ra nè. Đây, những cái bánh chưng nó chín rồi đó các bạn. Mình hấp chín xong á, các bạn đậy nắp lại, mình để thêm vài tiếng nữa để cho hạt nếp nó nhừ ra. Chứ các bạn đừng có lấy ra liền là nó không nhừ ha. 5 cái bánh chưng rất là dễ thương luôn. Đây là cái bánh đầu tiên nè, mình buộc 3 nuột dây. Còn những cái bánh sau thì mình buộc có 2 nuột dây à. Bây giờ sẽ cắt cái bánh ra ha. Cũng không cần buộc dây chặt quá đâu, mình chỉ cần buộc hơi hơi thôi. Tại vì mình đâu có sợ nó nông nước đâu. Còn đối với cái bánh mà các bạn luộc á, thì phải buộc cho chặt tay, không thôi nó nông nước. Mình sẽ tháo bánh ra nè. Bánh chưng với màu xanh lá dứa. Rồi sẽ cắt bánh ha. Rồi nếp cực kỳ dẻo luôn nè. Các bạn cắt vô mình thấy cái nó nặng tay là biết nó dẻo rồi đó. Màu xanh lá dứa cùng với nhân thịt, trứng muối, rất là ngon luôn các bạn. Công thức bánh chưng cũng tương tự với bánh tét mà không cần luộc. Bánh hấp đơn giản nhanh gọn. Các bạn có thể hấp bằng bếp ga luôn. Bánh rất là dẻo ngon. Và cái gia vị nêm cũng vừa nữa. Đây, các bạn nhìn thấy cái phần nếp không? Dẻo nè. Dẻo và nó có cái màu nhìn cũng đẹp nữa. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh đó, thì mời các bạn bấm vào kênh, rồi bấm vào chuyển đến cửa hàng, xem nhiều sản phẩm và mua, ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.